những bức ảnh của Đàm Tùng Vận từ buổi tổng duyệt gala Tết Nguyên đán đã xuất hiện trên mạng. Cô ấy trông vô cùng thon gọn trong chiếc áo khoác dài màu trắng và đôi mắt sáng lấp lánh của cô ấy thật quyến rũ. Đàm Tùng Vận xuất hiện tại buổi tổng duyệt đầu tiên cho chương trình gala Tết Nguyên đán năm Ngựa của đài CCTV. Cô được chụp ảnh trong chiếc áo khoác dài màu trắng bên ngoài áo len trắng, trông thon gọn nhưng tràn đầy năng lượng. Đây là lần thứ 10 cô tham gia tổng duyệt gala Tết Nguyên đán, nhưng cô vẫn giữ được vẻ ngoài trẻ trung. Trong những bức ảnh chụp lén của người qua đường, đôi mắt sáng long lanh của cô đặc biệt nổi bật, khiến người ta không thể đoán được cô đã 36 tuổi. Đàm Tùng Vận luôn có triết lý riêng về thời trang. Trong buổi diễn tập này, bộ trang phục toàn màu trắng của cô không hề đơn điệu, ngược lại, nó tạo nên hiệu ứng nhiều lớp thông qua sự khác biệt về chất liệu và kiểu dáng. Áo khoác phao trắng dáng lửng tôn dáng cô, trong khi áo len trắng mặc bên trong tạo thêm điểm nhấn nhẹ nhàng. Chiếc quần skinny jean đen và đôi bốt cổ ngắn đen mà cô phối cùng đã khéo léo áp dụng quy tắc rộng phía trên, bó sát phía dưới, giúp cô trông thon gọn và cao hơn. Sự chú trọng đến từng chi tiết này không phải là điều có thể đạt được chỉ sau một đêm. Từ những bộ trang phục có phần thiếu chín chắn thời trẻ đến gu thời trang tự nhiên hiện tại, sự tiến bộ trong phong cách của Đàm Tùng Vận là không thể phủ nhận. Cô ấy đặc biệt giỏi trong việc kết hợp sự thoải mái và thời trang. Những món đồ quen thuộc như áo hoodie, áo len và áo khoác phao luôn trông tươi mới và hiện đại trong cách phối đồ của cô. Trong một lần xuất hiện trước công chúng năm 2023, cô ấy một lần nữa diện áo khoác phao trắng kết hợp với áo len trắng, chứng minh rằng phong cách này là một lựa chọn tự tin đã vượt qua thử thách của thời gian. Gương mặt trẻ thơ luôn là nét đặc trưng của Đàm Tùng Vận. Năm 2012, vai diễn Chun Gairan trong Cung Nữ Hoàng đã mang lại cho cô sự chú ý rộng rãi. Ở tuổi 22, cô đã thể hiện hoàn hảo bản chất của Chanel 14 tuổi, đặc biệt là trong cảnh ăn bánh ngọt, rất sống động và tự nhiên, để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Điều thú vị là video thử vai chính là cảnh cô ăn bánh ngọt, và điều này đã gây ấn tượng mạnh với đạo diễn Trân Xiao Long. Càng lớn tuổi, vẻ trẻ trung của Đàm Tùng Vận càng trở thành lợi thế độc đáo của cô. Trong Cô Gái Lốc Xoáy, cô đóng cặp với Ulay, người kém cô 9 tuổi mà không hề tạo cảm giác không phù hợp. Trong Cùng Em, vai diễn nữ sinh trung học Câng Câng đã đưa cô trở thành ngôi sao. Và trong Tiến Lên năm 2020, nữ diễn viên 30 tuổi đã thành công trong việc thể hiện nhân vật nữ sinh trung học Ly Chiên Chiên, cho thấy một nguồn năng lượng trẻ trung trái ngược với tuổi thật của cô. Đặc điểm này cũng không tránh khỏi những thách thức. Đàm Tùng Vận từng thừa nhận trong một cuộc phỏng vấn rằng dù khuôn mặt trẻ trung giúp cô trông trẻ hơn, nhưng điều đó cũng hạn chế các vai diễn của cô. Trong một thời gian, hầu hết các vai diễn cô nhận được đều thuộc cùng một kiểu nhân vật nữ trẻ tuổi. Để vượt qua hạn chế này, cô bắt đầu chủ động lựa chọn những vai diễn đa dạng hơn, chẳng hạn như nữ cảnh sát hoạt bát và dí dỏm Nguyên Kim Hạo trong Dưới Quyền Lực, và Lý Kiên Kiên với chiều sâu tính cách phức tạp trong Tiến Lên. Năm 2019 là một năm đầy thử thách đối với Đàm Tùng Vận. Mẹ cô qua đời một cách bi thảm trong một tai nạn xe hơi. Cú sốc này khiến cô tạm thời biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Mãi đến tháng 2 năm 2020, cô mới trấn an những người quan tâm mình thông qua Weibo, nói rằng cô sẽ giúp mẹ mình được an nghỉ. Trải nghiệm này dường như đã giúp cô trưởng thành chỉ sau một đêm. Dù vẫn giữ vẻ ngoài trẻ trung, ánh mắt cô toát lên sự trưởng thành và mạnh mẽ mới mẻ. Trong chương trình Gala Tết Nguyên đán năm 2026, Đàm Tùng Vận được phân công phụ trách địa điểm chi nhánh Nghi Tân, Tứ Xuyên. Sự sắp xếp này rất có ý nghĩa, vì Nghi Tân là thành phố quê hương của cô ở Tứ Xuyên. Khác với những năm trước, chương trình Gala Tết Nguyên đán năm nay có nhiều địa điểm chi nhánh, bao gồm Hợp Phấy ở An Huy, Cáp Nhĩ Tân ở Hắc Long Giang và Nghi Ô ở Chiết Giang, nhằm mục đích giới thiệu những nét đặc trưng của các vùng miền khác nhau trên cả nước. Luo Yun Si cũng xuất hiện tại địa điểm chi nhánh Yibin cùng với Đàm Tùng Vận. Tuy nhiên, địa điểm chính lại chật kín người nổi tiếng, bao gồm Senteng, Mali và Trang Chia. Đoạn phim do truyền thông ghi lại cho thấy Đàm Tùng Vận thường xuyên tương tác với nhân viên trong suốt buổi tập luyện, thể hiện thái độ thân thiện và tự nhiên. Đây không phải lần đầu tiên Đàm Tùng Vận tham gia một sự kiện lớn. Năm 2022, cô được mời tham gia chương trình Gala Tết Nguyên đán trực tuyến của CCTV. Năm 2024, cô cũng xuất hiện cùng Quan Seo Thông tại buổi diễn tập Gala Tết Nguyên đán của đài truyền hình Bắc Kinh, và cả hai được cư dân mạng khen ngợi là rất đẹp đôi. Trong ngành giải trí, có rất nhiều diễn viên giữ được vẻ ngoài trẻ trung, nhưng ít ai có thể hóa thân vào những nhân vật trẻ trung một cách tự nhiên như ở tuổi 36, như Đàm Tùng Vận. Bí quyết của cô ấy có thể nằm ở khuôn mặt trẻ trung tự nhiên, hoặc có lẽ ở thái độ tích cực và lạc quan của cô ấy. Tại buổi tổng duyệt Gala Tết Nguyên đán 2026, nụ cười của cô vẫn rạng rỡ, như thể thời gian đã ngừng lại. Từ cô nàng Chanel ngây thơ, vô tư trong Cung Nữ Hoàng, đến nữ diễn viên điềm tĩnh, tự tin trên sân khấu Gala Tết Nguyên đán ngày nay, Đàm Tùng Vận đã lột xác ngoạn mục trong suốt thập kỷ qua.
Kinh nghiệm của cô dường như cho mọi người thấy rằng ngoại hình có thể quyết định điểm xuất phát, nhưng năng lực và sự kiên trì mới quyết định bạn có thể tiến xa đến đâu. Từ vai Chanê trong Cung Hoàng hậu đến vai nữ chính trong Cùng em, Đàm Tùng Vận đã chinh phục khán giả bằng vẻ ngoài trẻ trung nhưng lại phải chịu đựng nỗi đau mất mẹ trong một tai nạn xe hơi khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao. Cô đã dành 2 năm để đấu tranh đòi công lý, cuối cùng quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường. Giờ đây, vượt qua nỗi đau, cô tỏa sáng trở lại với những tác phẩm mới. Người con gái duy nhất này đã hàn gắn gia đình tan vỡ và chính bản thân mình bằng sự kiên cường. Trước ống kính, cô bé là một cô gái năng động, dễ thương và đáng yêu. Ngoài đời, cô bé chỉ là một người con gái bình thường muốn được mẹ cưng chiều. Đàm Tùng Vận nổi tiếng chỉ sau một đêm nhờ vai diễn fan Seo-in trong bộ phim Cô gái lốc xoáy và trở thành một ngôi sao được săn đón bậc nhất. Nhưng sau khi mẹ qua đời, sự nghiệp của cô cũng sa sút. Cô đã xoay sở như thế nào trong những năm tháng bị bỏ bê đó? Đàm Tùng Vận sinh ra trong một gia đình bình thường ở Tứ Xuyên và là con một trong gia đình. Cô ấy yêu thích khiêu vũ từ khi còn nhỏ và muốn trở thành một vũ công giống như cha mình. Cha cô không muốn cô theo đuổi nghề này vì học khiêu vũ quá khó, nhưng Đàm Tùng Vận tin tưởng chắc chắn rằng cô có thể làm chủ được nó. Khi mới 11 tuổi, Đàm Tùng Vận tình cờ được một học viện khiêu vũ tuyển sinh. Cô quyết định thử vận may và bất ngờ được nhận vào học. Tuy nhiên, cuộc sống học đường của Đàm Tùng Vận cũng không hề dễ dàng. Vì là một trong những học sinh nhỏ tuổi nhất, cô ấy phải trải qua quá trình huấn luyện với cường độ tương đương với các học sinh khác mỗi ngày. Đôi khi Đàm Tùng Vận mệt mỏi đến mức khóc nức nở, nhưng lại chẳng có ai ở bên cạnh an ủi cô. Dần dần, tính cách của Đàm Tùng Vận cũng trở nên kiên cường hơn. Vài năm sau, cuối cùng cô cũng trở về sau khi hoàn thành việc học, nhưng đúng lúc mọi người đều nghĩ cô sẽ trở thành một vũ công, Đàm Tùng Vận đã thay đổi ý định. Cô ấy nói rằng cô ấy muốn trở thành diễn viên, điều đó có nghĩa là tất cả những năm tháng đào tạo trước đây của cô ấy gần như đều trở nên vô ích. Tuy nhiên, cha cô luôn tôn trọng sự lựa chọn của cô, vì vậy ông đã gửi thông tin của Đàm Tùng Vận đến đoàn diễn viên của một hãng phim. Bất ngờ thay, Đàm Tùng Vận nhanh chóng nhận được lời mời tham gia một bộ phim truyền hình mới. Trải nghiệm mới lạ đó đã củng cố quyết tâm trở thành diễn viên của cô, khiến cô cảm thấy rằng nghề diễn viên là lựa chọn tốt nhất dành cho mình. Do đó, Đàm Tùng Vận đã từ bỏ việc học nhảy và chuẩn bị nộp đơn vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh để có được nền tảng vững chắc hơn. Thật không may, vì không có đủ thời gian chuẩn bị, cô ấy đã không vượt qua kỳ thi trong năm đầu tiên. Mẹ cô ấy khuyến khích cô ấy học lại một năm trung học, và sau khi học lại một năm, cuối cùng cô ấy cũng thi đỗ. Trong thời gian học đại học, Đàm Tùng Vận thỉnh thoảng nhận các vai diễn để giảm bớt gánh nặng tài chính cho gia đình, nhưng cô chưa bao giờ đóng vai chính. Năm 2011, cô được đề cử thành công cho một vai diễn trong Nữ Hoàng Cung Đình và trở thành nữ diễn viên thủ vai Chanê. Sự nổi tiếng vượt bậc của Nữ Hoàng Cung Đình đã giúp Đàm Tùng Vận sở hữu một lượng fan hâm mộ khổng lồ và cô nhận được vô số lời mời từ các đoàn làm phim. Năm 2016, cô ấy từ một vai phụ không mấy nổi bật đã vươn lên vai chính, và vai diễn chính của cô trong phim With You đã nhận được sự khen ngợi nhiệt liệt từ giới phê bình. Mặc dù Đàm Tùng Vận hơn nhân vật mình thủ vai đến 10 tuổi, nhưng cô ấy đã diễn xuất rất tự nhiên, thành công trong việc làm giảm bớt sự chênh lệch tuổi tác nhờ gương mặt trẻ trung của mình. Nhưng khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao, mẹ cô đột ngột qua đời trong một tai nạn xe hơi vào ngày 31 tháng 12 năm 2018. Mẹ của Đàm Tùng Vận và 2 người bạn đã bị một tài xế say rượu tông phải. Sau khi tông phải người đi bộ, người đàn ông không xuống xe để kiểm tra tình hình mà tiếp tục lái xe đi. Có lẽ vì sợ bị cảnh sát bắt, ông ta tiếp tục cuộc chạy trốn đến Lư Châu để ẩn náu. Trong khi đó, mẹ của Đàm Tùng Vận rơi vào trạng thái hôn mê do không được điều trị y tế kịp thời. Nghe tin ấy, Đàm Tùng Vận cảm thấy như trời sập. Cô khóc nức nở, nhưng vẫn không có cách nào cứu được mạng sống của mẹ mình. Vào ngày 2 tháng 1 năm 2019, người đàn ông này, có lẽ vì cảm thấy tội lỗi, cuối cùng đã tự thú. Suốt toàn bộ quá trình, các thành viên trong gia đình người đàn ông không đến bệnh viện thăm ông ngay lập tức. Ngày 23 tháng 1 năm 2019, mẹ của Đàm Tùng Vận qua đời do chấn thương sọ não nghiêm trọng kèm theo suy đa tạng. 2 người bạn đi cùng anh ta cũng bị trúng đạn, một người bị thương nhẹ và người kia bị thương nặng. Đàm Tùng Vận đã kìm nén nỗi đau và bắt đầu một quá trình dài bảo vệ quyền lợi của mình, cuối cùng đưa vụ việc ra tòa lần đầu tiên vào tháng 8 năm 2020. Bà đã xuất hiện tại tòa, kêu gọi một phán quyết công bằng và yêu cầu những kẻ gây án phải nhận hình phạt thích đáng. Cuối cùng, tòa án đã tuyên án người đàn ông này 6 năm tù giam vì gây ra tai nạn và yêu cầu anh ta bồi thường hơn 900.000 nhân dân tệ cho 3 nạn nhân. Mặc dù kẻ gây án đã nhận hình phạt thích đáng, nhưng mạng sống của người mẹ thì không thể nào lấy lại được. Nếu người đàn ông bước ra khỏi xe để giúp đỡ, người mẹ có lẽ sẽ có một cơ hội sống sót mong manh. Đàm Tùng Vận suốt ngày khóc, nhìn ảnh mẹ và khóc nức nở. Cuối cùng,
Đàm Tùng Vận đã quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường mà cô được hưởng từ mẹ mình cho các tổ chức từ thiện. Cô ấy đã dành nhiều ngày ở tòa không phải vì tiền mà để tìm kiếm công lý cho mẹ mình và đảm bảo rằng kẻ gây án phải nhận hình phạt thích đáng. 03. Sau cú sốc nặng nề này, Đàm Tùng Vận nghĩ rằng cô sẽ nhận được sự thông cảm và động viên từ mọi người. Dù sao thì cô ấy đã ngoài 30 tuổi mà vẫn chưa kết hôn, không có ai để tâm sự ngoài bạn bè. Thật bất ngờ, một số cư dân mạng đã phát động một cuộc tấn công ác ý nhằm vào Đàm Tùng Vận. Họ đã cố tình thay đổi trình tự thời gian, tung ra những bức ảnh mẹ của Đàm Tùng Vận và Đàm Tùng Vận đi dự tiệc và đi chơi trước khi vụ việc xảy ra. Sau đó, có thông tin cho rằng đó là những gì Đàm Tùng Vận đã làm trong thời gian mẹ cô nằm viện. Là con một trong gia đình, cô đã bỏ bê mẹ và sống cuộc đời trụy lạc bên ngoài, và có thông tin cho rằng Đàm Tùng Vận đã đệ đơn kiện để đòi bồi thường. Sau đó, một số cư dân mạng tinh ý đã phát hiện ra rằng cư dân mạng này đã cố tình thay đổi dòng thời gian. Đàm Tùng Vận không uống rượu khi mẹ cô ấy đang ốm. Hơn nữa, Đàm Tùng Vận đã quyên tặng toàn bộ tiền thù lao của mình ngay sau khi nhận được mà không sử dụng cho bất kỳ chi phí cá nhân nào. Từng làm việc trong ngành giải trí nhiều năm, cô ấy không hề quan tâm đến tiền bạc, điều cô ấy quan tâm là thái độ của đối phương. Có lẽ do ảnh hưởng từ mẹ, Đàm Tùng Vận vẫn chưa kết hôn. Có tin đồn rằng Đàm Tùng Vận từng có bạn trai suốt 10 năm nhưng họ đã chia tay sau một số mâu thuẫn. Có lẽ vì cả hai đều giữ kín mối quan hệ của mình nên Đàm Tùng Vận chưa bao giờ công khai chuyện tình cảm của mình trên mạng xã hội. Đàm Tùng Vận dành phần lớn thời gian để tự chữa lành vết thương cho bản thân. Có lẽ cô ấy không muốn kết hôn để có thể dành nhiều thời gian hơn cho cha mình. Xét cho cùng, cô là con một trong gia đình và cái chết của mẹ cô đồng nghĩa với việc chỉ còn lại người cha trong gia đình. Thay vì vội vàng kết hôn, tốt hơn hết là nên dành nhiều thời gian hơn để chăm sóc người cha đang đau khổ. Cô ấy đã đưa ra quyết định có trách nhiệm với bản thân và gia đình. Theo những thông tin cập nhật mới nhất về Đàm Tùng Vận, bộ phim truyền hình mới của cô sắp ra mắt và sức khỏe của cô ấy cũng đã tốt hơn nhiều. Cô thậm chí còn đăng tải một video quay cảnh mình nhảy múa bằng cử chỉ tay lên mạng xã hội. Thời gian chữa lành mọi vết thương và Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng đã vượt qua được nỗi đau của mình. Dường như cô ấy đã trở lại với vẻ tươi tắn và tự tin vốn có, và khán giả đang háo hức chờ đợi bộ phim truyền hình mới của cô.